Tại Việt Nam, bạn sẽ bị chính quyền cản trở nếu làm những công việc cộng đồng một cách có tổ chức, bao gồm cả hoạt động từ thiện, dạy tiếng Anh hay thậm chí là dọn rác. Đơn giản là vì bạn không có tư cách pháp nhân. Để làm những việc này, trong nhiều trường hợp bạn sẽ phải hợp tác với các cơ quan như Đoàn Thanh niên, Hội Liên hiệp Phụ nữ hay Hội Nông dân. Những tổ chức này gọi chung là các tổ chức chính trị xã hội. Các tổ chức này hiện diện ở khắp các cấp hành chính, từ trung ương cho đến xã, phường. Tuy nhiên, loại tổ chức này ngày nay chỉ có ở vài nước trên thế giới, điển hình như Trung Quốc, Lào, Bắc Triều Tiên. Những tổ chức này thật sự có chức năng gì? Theo Hiến pháp, Đảng Cộng sản Việt Nam có đặc quyền lãnh đạo toàn diện và kiểm soát toàn bộ xã hội. Tuy nhiên, Đảng chỉ có 5,3 triệu đảng viên, tức là khoảng 18 người thì sẽ có một người là đảng viên Đảng Cộng sản. Với số lượng đảng viên như vậy, có người cho rằng làm sao mà Đảng có thể kiểm soát toàn diện xã hội được. Tuy nhiên, vấn đề còn nằm ở một hệ thống hội nhóm đồ sộ do Đảng lập ra, đó là các tổ chức chính trị xã hội. Việt Nam có 5 tổ chức chính trị xã hội, bao gồm Hội Nông dân, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Hội Liên hiệp Phụ nữ, Công đoàn Việt Nam và Hội Cựu chiến binh Việt Nam. Và cơ quan nắm giữ vai trò liên minh liên hiệp của 5 tổ chức này là Mặt trận Tổ quốc Việt Nam. Theo một nghiên cứu của Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách thuộc Trường Đại học Kinh tế, Đại học Quốc gia Hà Nội, 5 tổ chức chính trị xã hội này có khoảng 42,5 triệu hội viên trong khoảng năm 2011 đến năm 2014. Con số này còn chưa kể đến số hội viên của 28 hội được gọi chung là các hội đặc thù hoạt động trên phạm vi cả nước, trực thuộc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam. Ví dụ như Hội Nhà báo, Hội Sinh viên, Hội Khuyến học, Liên hiệp các hội khoa học kỹ thuật, Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật, Hội người cao tuổi, Hội chữ thập đỏ, vân vân. Số lượng thành viên của các tổ chức đặc thù này đến nay chưa được công bố đầy đủ, nhưng có thể lên đến hàng chục triệu người. Tính riêng Hội người cao tuổi đã có 9,7 triệu người vào năm 2022. Ngoài ra, mỗi tỉnh thành còn có các hội đặc thù khác, ước tính có hơn 71.000 hội hoạt động ở phạm vi địa phương. Tham gia vào hệ thống này còn có Đảng Cộng sản Việt Nam. Tuy nhiên, Đảng có vai trò đặc biệt quan trọng hơn hết tất cả các tổ chức khác. Đảng vừa là thành viên nhưng cũng là tổ chức lãnh đạo của Mặt trận Tổ quốc. Theo hệ thống này, Đảng Cộng sản Việt Nam không chỉ có 5,3 triệu đảng viên mà còn sở hữu một hệ thống rộng lớn với hàng chục triệu hội viên bao trùm lên toàn bộ xã hội. Có lẽ bạn từng nghe đến cụm từ đại đoàn kết, hay đầy đủ hơn là xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc. Vậy cụm từ này có nghĩa là gì? Tại các nước cộng sản, chính quyền luôn bị ám ảnh với sự bất đồng trong xã hội, nhất là bất đồng với chính sách của Đảng. Do đó, để giảm thiểu sự bất đồng này, các tổ chức quần chúng được thành lập rộng rãi khắp cả nước nhằm duy trì sự đồng thuận và đoàn kết của người dân đối với các chính sách của Đảng. Đây chính là ý tưởng của nhà cách mạng Cộng sản Lenin năm 1902 trong bài viết Những gì cần phải làm. Lenin cho rằng mục đích gây dựng những tổ chức quần chúng rộng rãi trong xã hội là nhằm tạo ra sự liên kết thành viên lỏng lẻo hơn so với tổ chức Đảng, tạo ra những vòng tròn liên kết tất cả các thành phần trong dân chúng với nhau. Những tổ chức quần chúng này chính là cánh tay nối dài của Đảng đến với người dân. Tại Việt Nam, Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức thành viên được hiến pháp công nhận vai trò làm cầu nối giữa Đảng và người dân, được nhà nước cấp ngân sách hàng năm. Năm 2015, Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách VEPR ước tính số lượng người làm việc cho những tổ chức chính trị xã hội và các tổ chức đặc thù là hơn 330.000 người. Trong khi đó, số lượng công chức nhà nước vào cuối năm 2021 là khoảng 230.000 người. VEPR cũng ước tính rằng chi phí của những tổ chức này dao động từ khoảng 45,6 nghìn tỷ đồng đến hơn 68,1 nghìn tỷ đồng trong năm 2014. Trong đó, ngân sách nhà nước đảm bảo khoảng 14.000 tỷ đồng. Mặc dù gánh lấy vai trò rất quan trọng làm cầu nối giữa Đảng và dân, tuy nhiên hiệu quả hoạt động của những tổ chức quần chúng là rất mơ hồ. Một phần vấn đề nằm ở ngân sách hoạt động. Tổng ngân sách của các tổ chức quần chúng dù có lên đến hàng chục nghìn tỷ đồng thì cũng giống như muối bỏ bể đối với một hệ thống quá khổng lồ của nó. Theo nghiên cứu năm 2015 của Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách, hầu hết ngân sách của các tổ chức không đủ để tổ chức các hoạt động một cách hiệu quả, do hầu hết ngân sách đã dùng để trả lương. Có tổ chức tại cơ sở chỉ đủ kinh phí cho 3 tháng đầu năm. Về mặt lý thuyết,
Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức thành viên có quyền tham gia phản biện với chính phủ và chính quyền địa phương, tham dự vào quy trình làm luật ở Quốc hội nhằm góp phần thể hiện tiếng nói của người dân. Tuy nhiên, vai trò này rất mờ nhạt. Một phần vì các tổ chức này không đủ nguồn lực và năng lực để tham gia một cách hiệu quả. Mặt khác, những tổ chức này luôn nghiêng về phía chính quyền hơn là người dân. Việc duy trì bộ máy đồ sộ của các tổ chức quần chúng dường như còn có một vai trò khác là kiểm soát xã hội. Năm 2020, chính quyền Việt Nam đã công khai danh mục bí mật nhà nước. Theo đó, Hội Cựu Chiến binh và Hội Nông dân có vai trò theo dõi, báo cáo các hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia. Hội Phụ nữ có vai trò bố trí thành viên của mình tại các khu vực có điểm nóng về dân tộc và tôn giáo. Một vai trò khác nữa của những tổ chức này là cản trở quyền tự do hiệp hội của người dân. Chính quyền quy định rằng sẽ không cấp phép thành lập một hội khi đã có một hội khác đang hoạt động trên cùng một lĩnh vực tại một địa bàn. Các tổ chức quần chúng nhà nước cho đến nay đã tạo ra một hệ sinh thái độc chiếm ở hầu hết các lĩnh vực tại hầu hết các địa bàn. Cho nên bạn sẽ dễ dàng bị từ chối khi đăng ký thành lập một hiệp hội của mình. Hơn 10 năm qua, từ khi thông qua Hiến pháp năm 2013, chính quyền vẫn chưa thông qua luật về hội. Trong khi đó, các tổ chức quần chúng thì hoạt động độc quyền ở nhiều lĩnh vực dù hiệu quả hoạt động không thực sự thuyết phục. Cảm ơn bạn đã dành thời gian cho Luật Khoa Tạp chí. Để cập nhật các thông tin và bài phân tích mới nhất về luật chính trị, mời bạn bấm theo dõi kênh cũng như đăng ký đọc các bài mới qua email tại đường link trên màn hình. Hẹn gặp bạn ở video kế tiếp.